Thái Lan mỉa mai tuyển Việt Nam mà toàn cầu thủ Brazil thì có vô địch thì có gì mà tự hào. Chỉ một câu nói nhưng đủ khiến cuộc tranh luận về đội tuyển Việt Nam và cầu thủ nhập tịch nóng lên. Đáng chú ý hơn, đây không phải lời nhận xét từ một người hâm mộ trên mạng xã hội. Người đưa ra quan điểm này là Changwit Bonchiwin, Phó Chủ tịch Liên đoàn bóng đá Thái Lan. Ông thậm chí đặt ra một câu hỏi gây tranh cãi hơn nữa. Vậy câu hỏi là niềm tự hào nằm ở đâu? Theo cách nhìn của ông Changwit, Việt Nam hiện tại không còn hoàn toàn giống đội tuyển Việt Nam mà Thái Lan từng đối đầu. Đó là một Việt Nam Plus, một phiên bản được mở rộng với sự xuất hiện của những cầu thủ có nguồn gốc Brazil. Ông nhắc tới xu hướng nhập tịch đang diễn ra tại Đông Nam Á, trong đó có Malaysia và Singapore, đồng thời cho rằng điều này đang đặt ra những câu hỏi đối với bóng đá khu vực. Và chính ở đây, câu chuyện bắt đầu trở nên nóng. Và có một điểm cần nói thật rõ ngay từ đầu, Việt Nam nhập tịch cầu thủ không đồng nghĩa với việc làm sai luật. Nếu một cầu thủ đáp ứng đầy đủ điều kiện về quốc tịch và điều kiện thi đấu quốc tế theo quy định hiện hành của FIFA, việc cầu thủ đó khoác áo đội tuyển Việt Nam là hoàn toàn có cơ sở pháp lý. Vì vậy, tranh luận có thể nằm ở chuyện có nên nhập tịch hay không, nhập tịch bao nhiêu là hợp lý, có ảnh hưởng đến đào tạo trẻ hay không, nhưng không nên đánh đồng việc nhập tịch hợp pháp với việc gian lận hay lách luật. Đây mới là điểm mấu chốt. Việt Nam Plus, chỉ hai chữ này thôi cũng đủ khiến người hâm mộ tranh luận. Việt Nam cộng thêm Brazil, Việt Nam cộng thêm những cầu thủ sinh ra ở nước ngoài, Việt Nam cộng thêm nguồn lực từ bên ngoài. Vậy dấu cộng ấy có làm mất đi chữ Việt Nam hay không? Phải thừa nhận rằng, những người phản đối chính sách nhập tịch không hoàn toàn vô lý. Nếu một nền bóng đá quá phụ thuộc vào cầu thủ nhập tịch, cầu thủ trẻ trong nước có thể mất cơ hội. Nếu cứ gặp vấn đề là tìm một cầu thủ ngoại để giải quyết, hệ thống đào tạo trẻ có thể bị xem nhẹ. Và nếu bóng đá Việt Nam nghĩ rằng chỉ cần có vài cầu thủ Brazil là đủ sức cạnh tranh với những nền bóng đá hàng đầu châu Á, thì đó chắc chắn là một suy nghĩ sai lầm. Nhưng từ đó, kết luận rằng cầu thủ nhập tịch đồng nghĩa với mất bản sắc lại là một bước nhảy quá xa. Bởi bóng đá thế giới từ lâu đã không còn vận hành theo nguyên tắc đơn giản rằng sinh ra ở đâu thì cả sự nghiệp chỉ được phép gắn với nơi đó. Ngày nay, cầu thủ có thể sinh ra ở một quốc gia, trưởng thành ở quốc gia khác, có cha mẹ mang nguồn gốc khác và sau đó lựa chọn một đội tuyển để đại diện. Điều quan trọng là họ phải đáp ứng những quy định liên quan. Và nếu Việt Nam thực hiện việc nhập tịch đúng pháp luật Việt Nam, đúng điều kiện của FIFA và đúng quy định về tư cách thi đấu quốc tế, thì đó là một lựa chọn chiến lược có thể được tranh luận về hiệu quả, chứ không thể tùy tiện gắn nhãn là sai luật. Việt Nam nhập tịch nhưng phải nhập tịch đúng luật. Nếu cầu thủ đáp ứng các điều kiện để được nhập quốc tịch Việt Nam theo pháp luật Việt Nam, sau đó đáp ứng điều kiện thi đấu cho đội tuyển Việt Nam theo quy định của FIFA, thì việc họ được triệu tập không phải là một hành vi gian lận. Đây là điểm mà cuộc tranh luận trên mạng đôi khi bỏ qua. Người ta có thể không thích, có thể cho rằng đội tuyển nên ưu tiên cầu thủ bản địa, có thể lo ngại cơ hội của cầu thủ trẻ, nhưng không thể từ việc không thích suy ra rằng trái luật. Hai chuyện đó hoàn toàn khác nhau. Và đây cũng là lý do khi tranh luận về cầu thủ nhập tịch, chúng ta nên tách thành 3 câu hỏi riêng biệt: có hợp pháp không, có đúng quy định bóng đá quốc tế không, và có hiệu quả về chuyên môn hay không. Nếu cả 3 câu trả lời đều đạt yêu cầu, việc sử dụng cầu thủ nhập tịch hoàn toàn có thể được xem xét. Hãy nhìn sang Pháp. Nếu cho rằng một đội tuyển có cầu thủ mang nguồn gốc nước ngoài thì không thể giữ được bản sắc, hãy nhìn sang Pháp. Đội tuyển Pháp từ lâu đã là một ví dụ nổi bật về sự đa dạng nguồn gốc trong bóng đá. Nhiều cầu thủ Pháp có gia đình đến từ châu Phi và nhiều khu vực khác, nhưng khi họ khoác áo Leicester, họ vẫn là đội tuyển Pháp. Pháp từng vô địch World Cup 1998, vô địch World Cup 2018 và liên tục nằm trong nhóm những đội tuyển mạnh nhất thế giới. Tất nhiên, phải nói rõ rằng Pháp không phải mô hình hoàn toàn giống trường hợp Việt Nam nhập tịch cầu thủ Brazil. Rất nhiều cầu thủ Pháp có nguồn gốc nước ngoài nhưng sinh ra hoặc trưởng thành trong hệ thống bóng đá Pháp. Vì vậy, không thể lấy Pháp làm bằng chứng cho luận điểm cứ nhập tịch là sẽ vô địch. Bài học thực sự nằm ở chỗ khác, nguồn gốc khác nhau không nhất thiết xóa bỏ bản sắc quốc gia. Một đội tuyển có thể tập hợp những con người có xuất thân khác nhau nhưng vẫn tạo thành một tập thể thống nhất. Bản sắc không chỉ nằm ở nơi một cầu thủ được sinh ra, nó còn nằm ở chiếc áo, quốc ca, lá cờ, sự lựa chọn và những gì cầu thủ đó đóng góp. Xuân Sơn đã biến tranh luận từ lý thuyết thành thực tế. Trước Xuân Son, câu chuyện cầu thủ nhập tịch ở Việt Nam phần lớn vẫn nằm trên giấy. Người ta tranh luận có nên không? Nhưng khi Xuân Son bước ra sân, mọi thứ lập tức trở nên thực tế. Anh ghi bàn. Anh tạo ra những khoảnh khắc khiến người hâm mộ Việt Nam bùng nổ. Và hãy thử tưởng tượng một tình huống rất đơn giản. Xuân Son nhận bóng, vượt qua hậu vệ đối phương rồi ghi bàn. Cả sân vận động bùng nổ. Hàng triệu người Việt Nam ăn mừng. Lúc đó liệu có bao nhiêu người nói, khoan ăn mừng, anh ấy sinh ra ở Brazil? Gần như không. Bởi trong khoảnh khắc ấy, người hâm mộ chỉ nhìn thấy một điều: Việt Nam vừa ghi bàn. Đó chính là sức mạnh của bóng đá. Hoàng Hên và Tài Lộc, câu chuyện không chỉ có một cầu thủ. Nếu chỉ có Xuân Son, người ta hoàn toàn có thể xem đây là một trường hợp đặc biệt. Nhưng khi những cái tên như Hoàng Hên và Tài Lộc được nhắc đến trong câu chuyện cầu thủ gốc Brazil tại Việt Nam, cuộc tranh luận trở nên rộng hơn. Việt Nam có thể đang đứng trước một lựa chọn, đóng cửa hoàn toàn hay mở cửa có chọn lọc. Và cách tiếp cận hợp lý nhất có lẽ nằm ở giữa. Không đóng cửa nhưng cũng không phụ thuộc. Một cầu thủ Brazil nếu đủ điều kiện pháp lý, đủ điều kiện theo quy định bóng đá quốc tế và đủ trình độ chuyên môn thì hoàn toàn có thể cạnh tranh. Nhưng quốc tịch không đảm bảo suất đá chính, tên tuổi không đảm bảo suất đá chính, và càng không có chuyện cứ nhập tịch là nghiễm nhiên trở thành ngôi sao. Nhập tịch là điều kiện pháp lý, trình độ là điều kiện chuyên môn.
còn sự cống hiến mới quyết định tình cảm của người hâm mộ. Nhập tịch có làm mất bản sắc? Đây là câu hỏi khó nhất và phải trả lời thật công bằng. Có thể nếu Việt Nam sử dụng chính sách này sai cách, nếu đội tuyển phụ thuộc quá nhiều vào cầu thủ nhập tịch, nếu cầu thủ trẻ Việt Nam không còn cơ hội, nếu các câu lạc bộ bỏ bê đào tạo, nếu cứ gặp vấn đề là tìm cầu thủ ngoại để giải quyết, khi đó những người lo ngại về bản sắc có lý. Nhưng nếu Việt Nam vừa đào tạo cầu thủ trẻ, vừa nâng chất lượng giải đấu, vừa mở cửa có chọn lọc và chỉ sử dụng những cầu thủ thực sự phù hợp thì tại sao phải xem đó là điều đáng xấu hổ? Một đội tuyển mạnh không nhất thiết phải tự làm tất cả mọi thứ. Điều quan trọng là biết mình đang thiếu gì và tìm cách bổ sung đúng chỗ. Nhưng cũng đừng dùng niềm tự hào để che đi những vấn đề thực tế. Ở chiều ngược lại, cũng cần phản biện những người ủng hộ nhập tịch một cách tuyệt đối. Không phải cứ phản đối nhập tịch là bảo thủ. Có người thực sự lo cho cầu thủ trẻ. Có người muốn Việt Nam tự xây dựng lực lượng. Có người sợ đội tuyển phụ thuộc vào nguồn lực bên ngoài. Những ý kiến ấy đáng được lắng nghe. Bởi nếu 10 năm nữa Việt Nam vẫn phải liên tục tìm cầu thủ nước ngoài để giải quyết những vấn đề cơ bản, đó không thể được xem là thành công. Thành công thực sự là Việt Nam tự đào, tạo được một thế hệ cầu thủ đủ sức cạnh tranh ở châu Á. Khi đó, cầu thủ nhập tịch chỉ là mảnh ghép bổ sung chứ không phải chiếc phao cứu sinh. Brazil có thể cho Việt Nam cầu thủ, nhưng không thể cho Việt Nam một nền bóng đá. Đây mới là điều quan trọng nhất. Hưng không phải phép màu, Hoàng Hưng không phải phép màu, Tài Lộc cũng không phải phép màu. Họ chỉ là những mảnh ghép. Một đội tuyển mạnh cần cả hệ thống phía sau, đào tạo trẻ, giải vô địch quốc gia chất lượng, cơ sở vật chất, huấn luyện viên, khoa học thể thao và một chiến lược phát triển dài hạn. Nếu Việt Nam chỉ nhập tịch mà không cải thiện những thứ đó, chúng ta sẽ không thể tiến xa. Nhưng nếu Việt Nam vừa xây nền móng bên trong, vừa biết tận dụng nguồn lực bên ngoài, thì việc mở cửa có chọn lọc hoàn toàn có thể trở thành một lợi thế. Thái Lan có quyền chọn con đường của họ. Thái Lan có quyền tự hào về cầu thủ bản địa, có quyền tin vào hệ thống đào tạo của mình, có quyền lựa chọn không đi theo con đường nhập tịch. Không có gì sai. Nhưng lựa chọn của Thái Lan không thể trở thành tiêu chuẩn duy nhất để đánh giá Việt Nam. Hai nền bóng đá có thể chọn hai con đường khác nhau. Một bên ưu tiên đào tạo nội lực, một bên vừa đào tạo vừa mở cửa có chọn lọc. Cuối cùng, bóng đá sẽ trả lời bằng thành tích. Nếu Việt Nam sai, kết quả sẽ cho thấy. Nếu Việt Nam đúng, sân cỏ cũng sẽ cho câu trả lời. Việt Nam Brazil có gì mà tự hào? Có lẽ câu trả lời nằm ngay trong dấu cộng ấy. Việt Nam cộng thêm tốc độ, kỹ năng, kinh nghiệm và những cầu thủ có khả năng tạo khác biệt. Nhưng có một điều kiện, dấu cộng ấy không được xóa đi chữ Việt Nam. Hương Son, Hoàng Hân hay Tài Lộc không phải sự thay thế cho cầu thủ Việt Nam. Họ chỉ có thể là những mảnh ghép bổ sung để đội tuyển mạnh hơn. Nếu một cầu thủ sinh ra ở Brazil đủ điều kiện nhập quốc tịch Việt Nam, đủ điều kiện thi đấu theo quy định FIFA và thực sự lựa chọn khoác áo Việt Nam, thì việc anh ta xuất hiện trong đội tuyển không phải điều đáng xấu hổ. Đúng luật thì không thể gọi là gian lận, còn có hiệu quả hay không, sân cỏ sẽ trả lời. Cuối cùng hãy để sân cỏ trả lời. Có thể Thái Lan không thích Việt Nam Blood, có thể một bộ phận người hâm mộ Việt Nam cũng không ủng hộ nhập tịch, nhưng một chính sách không thể được quyết định đúng hay sai chỉ bằng một câu nói. Nếu Hương Son ghi bàn, Hoàng Hân tạo khác biệt, Tài Lộc chứng minh năng lực và tất cả đều cạnh tranh sòng phẳng, người hâm mộ sẽ tự có câu trả lời. Ngược lại, nếu không đủ chuyên môn, họ cũng phải ngồi dự bị như bất kỳ cầu thủ nào khác. Không có đặc quyền chỉ vì là cầu thủ nhập tịch. Vì vậy, câu hỏi Việt Nam Brazil thì có gì mà tự hào có lẽ chưa phải câu hỏi quan trọng nhất. Câu hỏi đáng đặt ra hơn là Việt Nam sẽ biến những dấu cộng ấy thành sức mạnh như thế nào? Việt Nam không cần trở thành Brazil, Việt Nam chỉ cần trở thành một phiên bản mạnh hơn của chính mình. Và khi tiếng còi vang lên, chẳng còn Việt Nam Blood, cũng chẳng còn Brazil Blood. Chỉ còn một chiếc áo đỏ, một lá cờ, một đội tuyển. Hãy để trái bóng lên tiếng, hãy để kết quả trả lời. Bởi điều đáng tự hào không phải là Việt Nam có một cầu thủ sinh ra ở Brazil, mà là Việt Nam đủ bản lĩnh để tiếp nhận giá trị bên ngoài, biến nó thành sức mạnh của mình đúng luật, có chọn lọc và không đánh mất nền móng bóng đá Việt Nam.